snack mì tôm. Làm gì có cái mì như này? May quá, xíu nữa thì em đổ nước vào là không ăn được rồi. Các bạn ơi, bây giờ mình sẽ ăn thử cái mì này nhá. Đây các bạn ơi, mì này rất là giống snack luôn nha các bạn. Đây. Bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Đây. Rất là giòn, giống như là mì. Các bạn ơi, các bạn hãy mua mì này về nhá. Tại vì cái mì này để dành cho trẻ em, ăn sống và không nấu lên được đâu các bạn à. Ok, em này để cho chị ăn với. Nếu như các bạn thấy cái em ngu của mình thì hãy cho mình một like nhá. Và đừng quên đăng ký kênh của mình nữa nha. Thôi, bây giờ mình phải đi ăn mì đấy. Mời các bạn.